Chào bạn, có một hội viên góp ý với mình giải mã tâm lý dẫn đến tình trạng thờ thầy thiếu thợ và cây mở từ mô hình đại học của Đức. Sau khi tìm hiểu mình mới biết ở Việt Nam có nhiều ngành học cao tốt nghiệp đại học nhưng không tìm được việc phù hợp, phải làm lao động tay chân như chạy xe ôm. Trong khi đó, nhiều dự án lớn lại thiếu nhân lực kỹ thuật. Nói chung, hệ thống giáo dục chưa có phân luồng học sinh hợp lý từ sớm. Giáo dục Đức thì khác, đó là hệ thống số nguyện, vừa có đại học đào tạo học thuật, vừa có chế độ học nghề rèn luyện tay nghề. Những ai không muốn học đại học có thể vào doanh nghiệp làm học viên, kiêm nhân viên tập sự hưởng lương. Thông thường, chương trình kéo dài 2 đến 3 năm, mỗi tuần 3 đến 4 ngày làm việc, 1 đến 2 ngày học tại trường nghề. Có cơ quan nhà nước giám sát và cấp chứng chỉ nghề quốc gia. Chế độ này rất thành công, tỷ lệ thất nghiệp của Đức luôn thuộc nhóm thấp nhất châu Âu khoảng 3%, trong khi trung bình toàn châu Âu là 6%. Nó cũng góp phần tạo nên sức mạnh kinh tế Đức nhờ đào tạo được đội ngũ thợ lành nghề, được xã hội tôn trọng ngang hàng với thầy. Tuy nhiên, mô hình này rất khó sao chép ở nơi khác vì Đức có truyền thống lâu đời của hội nghề thủ công, hình thành từ thời phong kiến Trung Quốc. Ngày xưa, hội nghề nắm độc quyền truyền dạy kỹ năng, kiểm soát sản xuất và dịch vụ để đảm bảo sinh kế và chất lượng nghề nghiệp cho thành viên. Bên trong cũng có hệ thống thợ bật chặt chẽ, từ học nghề đến thợ, rồi thợ cả, giúp duy trì tính chuyên nghiệp. Mặc dù ngày nay các hội nghề đã bị bãi bỏ, hệ thống thợ bật ấy vẫn được giữ lại trong luật nghề thủ công của Đức. Ví dụ, nghề lợp mái vẫn phân rõ học nghề thợ và thợ chính. Người Đức vì vậy có truyền thống rất coi trọng nghề thợ. Ngược lại, phần lớn các nước Đông Á, chờ Nhật Bản, lại không có truyền thống hội nghề chính thức mà chịu ảnh hưởng của khoa cử nho giáo với quan niệm như mình đã nói, kẻ lao tâm thì chỉ ngày, kẻ lao lợ thì bị ngày chỉ. Nghề thợ luôn bị xem là tầng lớp thấp, còn nghề biết chữ được coi là cao quý. Cho đến nay, dù giáo dục đã phổ cập, định kiến thầy cao hơn thợ vẫn còn tồn tại. Các em mình có nhiều suy nghĩ về điều này. Đa số người Hoa Malaysia có tổ tiên không biết chữ. Bạn bè mình chủ yếu xuất thân từ gia đình thợ thủ công hay tiểu thâm. Cha mẹ họ không muốn con nối nghiệp mà đều muốn con học đại học. Nhưng nhiều ngày sau khi ra trường làm văn phòng là có thu nhập thấp hơn cha mẹ. Điều đó khiến nhiều nghề truyền thống thất truyền. Malaysia phải nhập khẩu lao động. Mình thấy dù người Hoa không xuất thân sĩ phú, họ vẫn bị ảnh hưởng bởi văn hóa sĩ phú. Muốn làm thầy nhưng không có tinh thần học của thầy, nghĩa là thi làm văn phòng nhưng thiếu ý thức đọc sách hay học tập suốt đời. Mình tạm gọi hiện tượng đó là nho giáo dở dang half-time Confucianism. Mình nhận ra điều này là vì từng sống ở cả Trung Quốc và Đài Loan, từng quan sát trực tiếp thói quen của tầng lớp sĩ phú. Không chắc điều này có tương đồng với Việt Nam hay không, vì nói chung người Việt cũng ít thích đọc sách. Dù sao, mình cho rằng văn hóa nho giáo cũng như các tôn giáo khác đều là thờ dư của thời đại cũ. Phần tiếp theo, mình sẽ nói về chức năng của đại học hiện đại, vốn ra để khai sáng con người khỏi ràng buộc tôn giáo. Ngày nay, có người cho rằng đại học đã biến chất khi chỉ đào tạo nghề nghiệp mà bỏ quên nhân văn. Nhưng theo mình, điều đó chính cho thấy nhiệm vụ lịch sử của đại học đã có hoàn thiện. Tuy nhiên, nhân văn vẫn vô cùng quan trọng, thậm chí có thể quyết định sự phát triển bền vững của một dân tộc.